Tây Du Ký xin kính chào quý vị và các bạn. Làng giải trí Trung Quốc có không ít nghệ sĩ trẻ từ giã cõi đời khi tài năng đang ở độ thăng hoa. Trong đó, sự ra đi của nàng Tây Hải công chúa Lưu Đan trong Tây Du Ký 1986 năm nào vẫn luôn khiến người hâm mộ nuối tiếc và được nhắc đến như một giai thoại của showbiz Hoa ngữ. Diễn viên Lưu Đan sinh ngày 10 tháng 11 năm 1972, là con gái út trong một gia đình có gia thế ở Cáp Nhĩ Tân, Trung Quốc. Cha là cán bộ cao cấp ngành công an, mẹ làm việc tại phòng kinh tế thành phố Lạc Dương. Anh trai là phóng viên báo Thanh niên Bắc Kinh. Từ bé, Lưu Đan đã được cha mẹ chăm sóc, cưng chiều hết mực. Cô nói rằng từ bé đã có niềm yêu thích nghệ thuật và mơ ước lớn lên trở thành diễn viên. Năm 10 tuổi, Lưu Đan đã được mẹ cho đi học múa ballet. Đến năm 13 tuổi, để thực hiện ước mơ minh tinh, Lưu Đan gia nhập quân đội và tham gia đội văn nghệ. Từ đây, cô bắt đầu cuộc sống xa cha mẹ. Rời môi trường quân ngũ năm 1993, Lưu Đan trúng tuyển vào Học viện Hí kịch Trung ương. Với ngoại hình xinh xắn, cô có cơ hội đóng phim khi mới học năm thứ 2, nhưng hầu hết đều là những nhân vật không tên, không lý lịch, chỉ có vài câu thoại. Sau khi tốt nghiệp, vị thần may mắn mới chú ý đến Lưu Đan, đưa cô tham gia một số phim lớn. Tể tướng Lưu Gù, Thanh Long Môn khách sạn. Năm 1998, qua giới thiệu của một người bạn, Lưu Đan đến casting phần 2 của Hoàng Châu Cách Cách. Và cũng năm 1998, cô được cố đạo diễn Dương Khiết mời tham gia bộ phim Tây Du Ký 1986 phần 2. Khi biết nhận được vai Tây Hải công chúa, Lưu Đan khi đó sung sướng nói: "Có thật thế không? Tôi được đóng phim Tây Du Ký, tôi không nằm mơ đấy chứ." Khuya ngày 29 tháng 1 năm 2000, sau khi ăn tối, cô cùng hai người bạn thay vì sáng hôm sau khởi hành lên Quảng Đông tham gia một sự kiện của Hoàng Châu Cách Cách phần 2 theo dự tính, thì Lưu Đan cùng tài tử Lục Thi Vũ và người quay phim đi ngay trong đêm. Lưu Đan muốn tranh thủ đi sớm để có thời gian thăm người bạn lâu ngày không gặp ở Thẩm Quyến, nhưng nào ngờ đó là chuyến đi định mệnh. Do Lưu Đan khá mệt nên nằm nghỉ ở băng ghế sau. Trên đoạn đường di chuyển đến Thẩm Quyến, cô không đeo dây an toàn. Di chuyển từ sáng sớm nên tài xế chủ quan điều khiển tốc độ hơn 90 km/h. Đi được một lát, Lục Thi Vũ phát hiện phía trước có vật cản màu đen, vội vàng đảo tay lái. Kết quả, chiếc xe bị va chạm rất mạnh. Lục Thi Vũ và Châu Hải bị thương nhẹ do túi hơi trên xe mở kịp thời. Khi mọi người định thần mới phát hiện Lưu Đan không còn trên xe. Do không thắt dây an toàn, lại ngủ quên nên Lưu Đan đã bị hất văng khỏi xe, vùng đầu tổn thương nặng dẫn đến tử vong. Vùng máu ở đầu và tai chảy ra. Lưu Đan thở rất khó khăn và qua đời khi đưa đến bệnh viện Tây Hương cấp cứu rạng sáng 30 tháng 11 năm 2000. Khi ấy cô chỉ mới 28 tuổi.